Tết luôn. Ok. Năm mới tặng nhau một chữ thương, để sau bù đắp được vô thường, ân cần chân quý khi còn gặp, biết vẫn còn chung một đoạn đường. Đây là chắc là Lục Bát, thơ Lục Bát Việt Nam ngày xưa. Xin chúc người thương một chữ hòa, đời không thuận ý hãy cho qua, phiền giận riêng mình ôm mối khổ, thanh thản khi lòng niệm thứ tha. Hay quá. Cái này chắc đi tu. Tiếp tục. Mà chú em cứ lại thâm vậy. Năm mới mọi người nhớ chữ tâm. Giờ nói chữ tâm rồi. Để cùng sống đẹp đến trăm năm, thiên đàng địa ngục từ tâm đạo, hỷ xả từng bi xóa lỗi lầm. Xin chúc mọi người một chữ an, giữa đời luôn biến động gian nan, bình an khó gặp nơi trần cảnh, về kiếm chúng ta sống nhẹ nhàng. Năm mới chúc người một chữ vui, chữ vui. Đời trăm yến tiệc cũng trôi xuôi, vui trong đạo lý nơi điều thiện, vĩnh viễn hồn ta khắp nụ cười. Một câu cuối cùng mà không biết là anh em biết chữ gì không, chứ vui chữ vậy là chữ gì. Bây giờ chữ này là chữ thành. Năm mới chúc nhau một chữ thành, thành công thành tiêu với thành nhân, hướng về phụng sự vun tài đức hạnh phúc, miên trường tâm mãi xuân. Có năm chữ nhưng mà dùng miếng năm chữ nó cũng có gắn tất cả mọi thứ trong cái chúc này cho một mùa xuân. Okay. I'm